Nike, Adidas. Cuộc chiến tranh giành thị phần World Cup khốc liệt lịch sử tái diễn với Adidas hay Nike lật ngược thế cờ để thắng thế trong mùa World Cup 2018. Nike tham gia thầu áo World Cup. Giải đấu năm nay có thể mang đến lợi ích tài chính không bằng 4 năm trước tại Brazil. Khi ấy, chúng tôi mong chờ tới World Cup vì đây là một cách tuyệt vời để mang thương hiệu ra toàn cầu. CEO Adidas, Kasper Gertet đã phát ngôn vào đầu tháng 6 trước khi bắt đầu một mùa WKC mới, 4 năm một lần. Cung cấp áo đội tuyển cho WKC từ năm 1970 và ký kết về tương lai rất xa tới năm 2030, Adidas luôn khẳng định chỗ đứng vững chắc với môn thể thao vua. Và trước khi diễn ra WKC 2018, Adidas một lần nữa nhắc về mối lương duyên tốt đẹp với đối tác UEFA Champions League tới năm 2021. Cầu thủ Đức diện áo thể thao của Nike tài trợ. Trong khi đó, Nike chỉ mới gia nhập đường đua mang tên WKC từ năm 1994. CEO Nike, Mark Parker cũng cho rằng, World Cup là một thời điểm có tác động mạnh trong thể thao và chúng tôi muốn mở rộng sức mạnh tại giải đấu này. Muộn còn hơn không, dường như là kim chỉ nam của Nike, bởi không chỉ tập trung vào áo đấu cho các đội tuyển. Thương hiệu thời trang này còn đưa ra con số cụ thể, 60% các cầu thủ dự ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh sẽ đi giày của họ, bao gồm một nửa đội hình của tuyển Đức, Tây Ban Nha và 3/4 tuyển Nga dù họ đều mặc trang phục Adidas. Adidas đạt doanh thu 2,1 tỷ euro, khoảng 2,4 tỷ USD năm 2014 nhờ các sản phẩm liên quan đến bóng đá năm. Công lớn thuộc về đội tuyển Đức, khi họ mặc áo Adidas và giành được ngôi vị cao nhất cho giải bóng lớn nhất hành tinh, kích cầu doanh thu một cách ngoạn mục. Quay lại câu chuyện tranh giành thị phần cho WKC 2018, có 22/32 đội tuyển mặc áo của Nike và Adidas. Trong đó, Nike có 10 đội, Adidas 12 đội, có thể thấy cuộc tranh giành thị phần khá gay cấn. Nike, Adidas, Puma, New Balance, Aumber, Yohama, Yamaha, Anh, Potter 1, Anh 2, Ba Lan 3, Bồ Đào Nha 4, Pháp 5, Dâu Ti 6, Il 7, Hàn Quốc 8, Sot, JB 9, RI 10, Đức GA 1, Đức 2, Nga 3, Argentina 4, Bỉ 5, Con On B 6, Nhật Bản 7, MXO 8, Tây Ban Nha 9, Morocco 10, Ai Cập 11, Iran 12. Thụy Điển 1, A2, Thụy Sĩ 1, Cop Azico 2, Panam, Iceland, Serbia, Đan Mạch, Senegal, Tunisia có 9 thương hiệu thời trang cùng tranh giành chiếc bánh ngon World Cup nhưng mạnh nhất thuộc về Nike và Adidas. Adidas quảng bá cho World Cup 2018. Cuộc chiến sân cỏ World Cup 2018 chưa khép lại thì chưa có gì là chắc chắn vào thời điểm này để nói Nike hay Adidas là người chiến thắng. Dù là Nike hay Adidas chiến thắng thì người hâm mộ luôn công nhận những nỗ lực và cố gắng của hai ông lớn thời trang với sự nghiệp làm đẹp cho các cầu thủ trên sân cỏ.